Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 84, vì để cứu trái đất khỏi sự diệt vong, La Phong lúc này đã quyết định sẽ hy sinh bản thân mình để chiến đấu với quái thú mặc cho Ba Tháp ngăn cản. Và cũng trong lúc đó, ở bên ngoài kia, trước cảnh tượng thú triều ngày càng mạnh mẽ, những vị chiến thần đã có chút mỏi mệt. Thế nhưng, cho dù là như vậy, hiện tại tất cả vẫn chưa có ai buông bỏ, dù chỉ là một ý niệm. Lúc này, họ vẫn kiên cường chống lại quái thú. Còn La Phong, ở trong đại não của anh ấy đột nhiên xuất hiện một ý nghĩ. Hiện tại, con quái thú kia đã suy yếu, bởi vậy linh hồn của nó chắc chắn bị tổn thương. Nếu như lúc này thi triển lục mang bí kỹ, chắc chắn có thể tấn công vào linh hồn của nó và đoạt xá của kim giác cẩu thú. Như vậy, Ba Tháp giật mình, nó liền cản La Phong lại quyết không để anh ấy thực hiện. Thế nhưng, đáp lại Ba Tháp, La Phong lại vô cùng kiên định, cho dù có khuyên ngăn như thế nào cũng vô ích. Điều này cũng bởi anh ấy không muốn con mình sinh ra mà không có người thân bạn bè, là một con rùa rụt đầu, sống như vậy không có ý nghĩa. Bởi vậy, chứng kiến La Phong kiên định như thế, Ba Tháp đã động lòng. Cuối cùng, nó cũng nói cho La Phong biết về bí pháp đoạt xá. Tuy nhiên, để thực hiện bí pháp này cũng cần tới sự hy sinh của 5 người cấp hành tinh có linh hồn cường đại. Sau đó, trong quá trình đó, cần phải đem linh hồn của 5 người này thiêu đốt thì mới thi triển được bí kỹ. Nghe vậy, La Phong cũng không nhiều lời. Nhanh chóng truyền tin, La Phong liền chia sẻ với những vũ giả trên địa cầu cách để chống lại kim giác cẩu thú. Và rất nhanh, ở tại chiến thần cung, những người đồng ý hiến tế để La Phong thi triển bí pháp đã lần lượt xuất hiện. Lúc này, trong mắt mọi người đều tràn ngập ý chí quyết tử. Nhìn họ, La Phong vô cùng chấn động. Thế nhưng, để chọn ra ai là người hy sinh với anh ấy cũng là điều vô cùng khó khăn. Bởi vậy, ngay lập tức, La Phong liền nói với Ba Tháp hãy chọn ra 5 người có linh hồn mạnh nhất. Và rất nhanh, dưới sự phân tích của Ba Tháp, 5 người này sẽ là Đệ Tam Nguyên Lão, Đệ Tứ Nguyên Lão, Sứ giả nước Ấn, Sứ giả nước Nga và Cổ Nghị. Còn Đệ Ngũ Nguyên Lão, hắn ta mặc dù linh hồn rất mạnh, thế nhưng lại không có mặt ở tại chiến thần cung, bởi vậy hắn ta coi như đã từ chối. Nghe thấy những cái tên được chọn, La Phong trầm ngâm một hồi, sau đó anh ấy liền nói với 5 người được chọn rời khỏi chiến thần cung, sau khi làm hết mọi việc, tất cả sẽ tới bờ biển Thái Bình Dương để tập hợp. Nhìn La Phong, 5 người gật đầu, sau đó tất cả đều ly khai khỏi chiến thần cung. Còn La Phong, sau khi rời chiến thần cung, anh ấy liền trở ra và cùng gia đình của mình nói những lời từ biệt. Chuyến đi này có thể là lần cuối cùng La Phong gặp mọi người, bởi vậy cảm xúc của anh ấy lúc này là vô cùng nặng nề. Nhắc em trai nhớ phải chăm sóc cho cha mẹ cùng mọi người trong nhà, ôm thứ khăn vào trong lòng, nói lời từ biệt, La Phong cũng liền rời đi. Và rất nhanh, sau thời gian phi hành, tất cả mọi người được chọn để hiến tế đều đã tập hợp. Nhìn họ, La Phong cũng liền nhắc cho họ biết việc mình cần làm. Sau đó, tất cả lại tiếp tục di chuyển. Lúc này đây, tất cả hành động của mọi người đều được phát trực tiếp. Nhìn qua màn hình, trên nét mặt của mọi người đều hiện lên sự lo lắng. Giờ cách này đây, từng lời nguyện cầu tốt đẹp nhất cũng được gửi tới họ. Và rất nhanh, sau khi xác định được vị trí của kim giác cẩu thú, La Phong cùng 5 vị chiến thần đã liền lao xuống làn nước biển kia và bắt đầu hành động. Trải qua thời gian ngắn ngủi, sau khi tất cả xuống được đáy biển, La Phong liền lấy ra lưu ngân hộ vệ cùng một chiếc phi cơ. Theo như La Phong giải thích, sau khi thi triển bí kỹ, tất cả những người hiến tế đều sẽ bỏ mạng, chiếc phi cơ này sẽ làm nhiệm vụ chở xác của họ về. Còn phần La Phong, anh ấy sau khi được hiến tế sẽ phải chiến đấu với con quái thú kia, khả năng bỏ mạng rất cao, thậm chí cơ thể cũng không còn nguyên vẹn. Nghe vậy, mọi người đều hiểu, đơn giản, việc mình hiến tế sẽ làm La Phong mạnh lên. Nhìn nhau, mọi người xích mỉm cười, sau đó liền ngồi xuống. Nhìn họ, La Phong ánh mắt đầy lưu luyến, âm thanh nhẹ nhàng vang lên nói: tiếp theo đây, mọi chuyện giao cho ta. Nên theo lời nói chấm dứt, lúc này đây, số người đã cùng nhau xếp tạo thành một vòng tròn và bắt đầu thi triển lục mang bí kỹ. Nên theo đó, ở sâu trong thức hải của La Phong, 3 viền tinh cầu mini đại diện cho 3 cảnh giới của anh ấy cũng có những dấu hiệu thay đổi. Tiếp theo, từ hư không chi tháp, đột nhiên những sợi tơ liền bay ra, sau đó liền ly khai thân thể của La Phong và dung nhập vào 5 người bên cạnh. Như cảnh tượng này, ở phương xa, mọi người đều xuất hiện cảm giác hồi hộp. Giờ đây, tất cả đều cầu nguyện những gì tốt đẹp nhất sẽ đến với 6 người. Còn La Phong cùng 5 vị chiến thần, lúc này, ở dưới đáy biển sâu, hiện tại họ vẫn im lặng ngồi ở đó. Đến đây thì hết tập 85 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.